Chưa? Ok. Xin chào tất cả những người anh em. Hôm nay chúng ta sẽ đến với cái clip là mình sẽ dùng cái combo của nó là rất là huyền thoại của truy kích. Thằng này chưa phát hiện ra mình, may quá. Thằng bóng ma này tính làm gì đây? Thằng bóng ma tính làm gì đây? Một cận chiến đầu tiên. Hôm nay mình sẽ dùng tip 56 này, tipe 92 này và một khẩu nữa và một cái vũ khí cận chiến đó là dao găm anh em nhé. Vâng, bot. Glock thôi. Đủ để chặn bot rồi, thoải mái. Rồi thằng này chết rồi. Chạy đây. Glock đủ để chặn bot rồi, hero chắc chắn rồi. Ôi, đùa. Tự tin quá, đôi lúc thành ra nó hại mình anh em ạ. Ok, từ hiệp sau mình sẽ cẩn thận hơn, chú ý hơn. Ở trong cái đoạn này thì mình sẽ làm về một cái combo huyền thoại, đó là dao găm này, Glock này và tip 56 để đua top. Top 1 hiện tại đang là 685 điểm. Cao phết đấy. Nào, số 3 đi, để anh cận chiến. Thằng nào? Đây đúng không? Ôi, cái gì đấy? Thằng bóng ma này mày muốn chết à? Muốn chết à em? Rồi thằng này chết. Tôi thấy cũng được. Thế thì cho anh xin cái cận chiến. Ok. Như vậy là chúng ta đã được 2 cận chiến rồi. Ôi, tự mình đấy, tự mình bóp chim của mình. Hỏng. Không sao. Lấy top là vấn đề đơn giản đấy mà, có gì đâu. Ok, cận chiến rồi. Đấy, dao găm. Ôi. Ok, như vậy là chúng ta đã được 3 cận chiến rồi. Không sao, dùng tip 56 thì nó khoai lắm anh em ạ, chúng ta phải biết lượng sức mình. Ok, 4 cận chiến, thằng kia nó lao như chim. Đây này. Ok, thằng này chết rồi. Rồi, qua đây. Rồi, chết rồi. Mình sợ nó bật ép lên cho nên mình phải bắn thêm vài hit để cho nó chắc chắn anh em ạ. Top 1 làm boss à? Ngon. Nào vào đây. Khẩu này đột úp bây giờ nó hơi khoai. Chính xác là quá khoai. Ok, may quá. Gặp đúng thanh niên ngáo. Nó tưởng mình đang ở dưới kia, nó vẫn là cố gắng lao lên. Bây giờ cầm mấy khẩu GP kiểu này đua top nó khá là khoai đấy. Vâng, thanh niên bảo kia đi theo mình biết bao nhiêu hiệp rồi, mình đã bảo rồi để cho mình làm clip, cứ đi theo, biết đi theo làm cái gì. Trời ơi, cận chiến không được rồi. Đây, thanh niên này, ôi vỡ mồm rồi, đáng vãi. Đây. Kiếm điểm bằng cách giết hero thôi. Thế thì mới đua top được. Rồi, chết luôn. Ok, đã xong. Mình đã lên được top 3 rồi. Lúc nào mà lên được top 1 thì mình sẽ out clip anh em nhé. Trận này vẫn còn dài, vẫn còn cơ hội để cho mình đua top, mà mong là thằng top 1 cứ làm boss như thế thì sướng. Rồi, may quá không làm zoom bay. Cứ thế này thì là ngon anh em ạ. Đâu đây. Bọn này kinh lắm này. Đây em ơi. Ok, lại cận chiến mà mình có cảm giác nó bị lag anh em ạ. Mình nãy giờ mình chém nó lag sao ấy. Hơi bị khoai. Ok, lại cận chiến rồi. Ngon. Top 1. Điều quả này thì mình vỡ mồm rồi. Đây. Chết đi, hai bé. Mình phải chạy lên đây. Nguy hiểm quá, bọn này nguy hiểm lắm. Ơi. Thế mà không chết kìa. Đây. Hàng nhanh lắm. Mình cướp hàng nhanh lắm. Dao găm thôi. Thằng này nó vẫn đắng rồi. Rất đắng. Của mình. Trời ơi. Thằng kia đớp hàng của mình. Đây.
Trời ơi, không được. Thằng kia nó lại đớp hàng của mình rồi. Shotgun S VIP luôn, kinh nhỉ. Ok, mình đã lên top 2 rồi. Lấy top 1 nào, gắng lấy top 1 nào. Cận chiến càng nhiều càng... Vâng, top 1 nó ao mất rồi, chán vãi, đang tính đua top. Buồn, quá buồn. Glock và dao găm. Như vậy là có một cận chiến bằng dao găm khi mà thanh niên kia AFK. Vâng, chết rồi. Vỡ mồm rồi. Vỡ mồm rồi. Lên đây. Cận chiến thằng này. Vâng, chết luôn. Cầm khẩu này nó khoai quá nhỉ. Cố lên nào. Vãi cả thanh niên. Vãi thanh niên bật ép ạ. Này thì bật ép này, qua đây. Này thì bật ép này. Láo lếu này. Cận chiến chúa quỷ luôn cho nó máu. Dao găm thôi. Dao găm nhanh. Dao găm. Trời ơi. Dao găm trời. Ôi mình chết rồi. Mình tưởng mình cận chiến được boss rồi chứ. Trời ơi. Đáng vãi. Không cãi được quả đấy mà dao găm mà cận chiến boss thì quá bá đạo luôn rồi. Mà tiếc cái top 1 nó ao mất rồi. Đang đua top vui. Buồn quá. Vâng, thanh niên làm gì? Hai thanh niên luôn. Thanh niên boss AFK này. Boss AFK là phải tận dụng trước. Mà thôi, boss ở xa lắm. Giết mấy thanh niên khác đi. Đây, boss out rồi. Chết rồi. Bình tĩnh. Rồi, vỡ mồm rồi. Đáng lòng rồi. Ngu người này, cái đấy gọi là KS đấy em ạ. Đây. Một thanh niên manh động. Trời ơi. Cầm cái này nó nhui khó quá nhỉ. Đây. Ngu người này. Ok, giúp bài tuyệt chủng. Cầm cái này nó nhui nó vui vãi. Úi giời Bunny. Úi giời vào chuông luôn. Ôi. Nãy giờ chưa dùng bom đấy. Nào biến thành zombie đây. Rồi đúng là biến thành zombie luôn. Úi dồi đông thế. Đông vậy. Úi dồi ôi. Hai thanh niên. Mình tính nhặt súng nhưng mà thôi anh em ạ. Nhặt cái gì nữa. Mình phải căn số đạn chuẩn mà cận chiến này. Hết đạn. Trời ơi, mình tính dao găm. Anh em thấy mình hơi liều không? Mình lấy dao găm mình chơi luôn. Không phải xoắn. Thằng này rồi chết. Và nó bật ép, nó chui vào chuồng thế thì thánh đỡ. Một cận chiến. Mình quá liều anh em ạ. Dùng bài cả một núi như thế mà vẫn lao vào chơi. Không sợ. Bởi vì mình xác định là nếu như cận chiến được 1-2 thằng thì mình cũng chết chơi luôn. Không phải xoắn. Rồi thanh niên cầm rìu gôn làm gì đây? Vâng, thanh niên quá manh động rồi. Rồi gặp. Thôi vỡ mồm đi em. Đâu hết rồi? Đây trong chuồng. Tránh ra, trong chuồng kia có trong chuồng. Bị lây nhiễm rồi. Còn thằng nào nữa? Đây. Thằng này cho nó đi tàu vải luôn. Bunny. Thôi. Không cần Bunny, thằng này cũng chết. Thằng này cũng chết. Ok, lấy nhiễm thành công. Rồi bây giờ là chiến dịch thẩm du kiếm cận chiến. Ơi, đùa. Đâm thế mà không chết. Đây, thôi em ơi. Anh cũng ở bên cạnh em mà. Anh đã ở đâu xa xôi đâu. Rồi vào đây. Glock cân tim. Nhảy đấy. Rồi bây giờ vào đây này.
Rồi qua đây. Qua đây. Rồi nhảy á. Nhảy nhót với anh á. Anh là Tôn Ngộ Không đấy. Khinh công kinh lắm. Rồi vào đây chơi, vào đây chơi. Vào đây chơi. Bot vào đây, bot vào đây. Bot vào đây. Này thì bot này, nguy hiểm em. Ôi rồi thằng này nữa, đứng một chỗ bắn luôn cho nó nhanh. Nói thế cho nó vuông. Đây. Chạy này. Nói thế cho nó vuông. Đây thằng này mình KS luôn này. Đấy đã bảo rồi, KS hết luôn. Chạy được á? Chạy đi đâu? Để xem nó chạy đi đâu được. Chạy đâu? Chạy đi đâu? Ok, xong hết luôn. Nốt hiệp này mình sẽ up clip này lên. Đã nói để anh làm clip. Bó tay rồi. Chết mày đi. Rồi cận chiến kìa. Cận chiến kìa. Rồi đây à, bóng ma này. Chết luôn rồi. Đây, một bóng ma, một zoom bay thường. Quả đấy mà chỉ có một zoom bay thường là nó khác biệt ngay. Rồi chết rồi. Trời ơi vớ vẩn quá. Các bạn thông cảm mình đang bị ức chế một tí vì thanh niên kia cứ chạy theo mình khi mà mình làm clip, mình hơi ức chế một tí. Hình như là thanh niên này sao ấy. Vãi. Rồi. Đúng rồi, chết đi. Đấy, thanh niên mà mình vừa cận chiến đây anh em. Thanh niên là Glock mà cản zoom thì em đỡ kiểu gì. Glock mà cản zoom thì em đỡ kiểu gì. Rồi thằng này Glock mà cản zoom thì em đỡ kiểu gì. Các bạn có thể thấy được cái pha vừa rồi mình bắn Glock của thanh niên kia không thể di chuyển được luôn, không thể di chuyển nổi chứ. Nào xuống đây. Xuống đây. Thằng này muốn ăn cận chiến rồi. Ơi, vỡ mồm rồi. Rồi, dao găm thôi, cần gì nhiều. Combo huyền thoại có khác. Đây. Đúng rồi. Nào, đâu đây? Đâu hết rồi. Đây. Thanh niên manh động. Nằm luôn. Thanh niên này nằm luôn. Trời ơi, thế mà không nằm. Đắng. Vâng, như vậy thanh niên kia đã out khỏi phòng rồi. Thanh niên mà mình bảo cứ đi theo mình ấy. Ok, thế cũng được. Bạn để cho mình làm clip chứ bạn cứ làm thế sao mình chơi được. Rồi ok. Xong rồi, bắn đi. Bắn mạnh vào luôn ấy. Đây rồi, thanh niên dùng kiếm này. Dùng kiếm solo với bot này. Thanh niên này quá manh động, dùng kiếm solo với bot luôn rồi. Ok, hai bé. Đây, mình sẽ hồi máu một tí anh em ạ. Mình sẽ chờ hồi máu một tí và mình sẽ làm thịt nốt hai thanh niên này. Mình cần khoảng tầm 7-8 giây. Lúc nào mà còn tầm 10 giây là mình sẽ... Được chưa? Rồi ok, từng này đủ rồi. Từng này là quá đủ cho một cuộc tình rồi. Ok, còn thanh niên này nữa. Mình nghĩ là mình vẫn còn thời gian để giết thanh niên này. Có giết được không nào? Chạy xa quá. Trời ơi, không thể làm ăn gì được. Ok, mình sẽ bay lên đây đi. Ok, mình là up clip mà chưa up nhỉ. Ok, thế sau hiệp này anh em nhá. 1.200 điểm rồi. Vãi cả đen. Xuống. Rồi, ủa nó bật ép lên mà vỡ mồm hết luôn rồi. Bắn đây, bắn mạnh vào. Rồi, vào cận chiến mình. Rồi, chúc mừng thanh niên. Phải nói là chúc mừng thanh niên thôi. Thanh niên căn đam chuẩn quá. Rồi, kia cận chiến kia. Rồi, nó cận chiến rồi. Đây, mình sẽ lên đây đi. Lên đây. Đây, thanh niên này. Nào, lò cái mặt ra. Vâng, nhảy đây. Nhảy đến đây. Vâng, một thanh niên nhấp nháy. Hai thanh niên nhấp nháy. Bot này. Nào lên đây, bot lên đây. Lên đây. Úi rồi. Đây, AFK này.
Chỉ có headshot thôi. Ui. Này thì thế mà không chết kìa. Đâu rồi? À trời ơi, ai ngờ nó nhảy qua đấy. Rồi quả này thì vỡ mồm thằng này rồi. Bunny kìa, Bunny lỗi. Không sao. Cái gì đấy? Vai đông vậy. Rồi mình sẽ biến thành nhân vật này đi. Vâng, thanh niên này bay như chim nhỉ, nhảy như chim luôn này. Và quả này thì vỡ mồm luôn. Vỡ mồm luôn này. Rồi ôi, chết đi. Đây đây. Chạy qua đây. Rồi ôi, úi giời ơi, chạy đâu đi em? Forever à? Forever Alone à? Đây đây. Đấy là thanh niên này. Ôi, súng mạnh quá, không hãm đàm được. Thấy đạn đã, thấy đạn và kiếm cận chiến đã. Thấy đạn. Không kịp bắn e luôn. Đáng vãi. Rồi ok, chắc là mình sẽ up clip này ở đây. Và hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye. Anh em mà quên, tiếp tục cái series về những khẩu súng cùi này. Anh em cứ cho mình một cái combo nào mà nó có khả năng đua top được ấy. Chứ đừng có ví dụ như anh em bắt mình ví dụ như mà cầm mỗi dao găm để đua top thì mình chịu. Cái đấy thì ai làm được thì làm, nhưng mà mình thì riêng mình là mình chịu rồi. Cái gì mà nó khả thi một tí ấy. Một combo GP, tức là có súng chính, có súng lục, có dao. Anh em thích combo gì mình cũng chơi để đua top cho anh em xem. Và anh em hãy comment nhiệt tình và like cho mình clip để mình có thêm động lực làm clip. Đó là cái mình mong muốn nhất và cũng như cái tình cảm của anh em dành cho mình. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những combo tiếp theo. Vâng, mau đua. Đúng rồi, vứt súng đấy, thằng nào nhặt thì mình bắn hết đạn đó. Sau vứt, lỡ thanh niên nào nhặt được thì vỡ mồm luôn. Rồi bây giờ nhặt 2 khẩu này là khẩu nào cũng hết đạn hết rồi. Đúng là ăn ở, do ăn ở. Ok, bye bye các bạn nhá.